Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại chuyên mục giới thiệu những cập nhật mới ở phiên bản CN. Như các bạn đã biết, phiên bản 2.3 gần đây đã thêm vào một tính năng mới, đó chính là tính năng Euphoria, nâng cấp sức mạnh cho các nhân vật cũ. Vậy nên, đây là video giới thiệu và nhận định về tính năng nâng cấp này. Hãy cùng mình tìm hiểu xem liệu rằng sau khi được tăng sức mạnh, các nhân vật cũ có được nâng tầm hay không. Và đây là những nhận định từ trải nghiệm vô cùng sớm của bản thân mình, có thể không còn chính xác trong tương lai. Thế nên, video chỉ mang tính định hướng và hãy xem với một tinh thần thoải mái. Bắt đầu nào! Euphoria là một cơ chế nâng cấp sức mạnh cho các nhân vật cũ. Theo mình, mục đích của Euphoria là cải thiện bộ kỹ năng của nhân vật đã được ra mắt từ lâu, để những nhân vật này có được sự quan tâm hơn của người chơi. Ở phiên bản 2.3 lần này, có tất cả 7 nhân vật được nâng cấp sức mạnh. Đó chính là Lilia, Eternity, Miss New Bubble, Sotheby, Groovis, Samane và Beacon Bloom. Để nâng cấp Euphoria, nhân vật cần đạt tối thiểu level 30 ở Inside 3 đối với nhân vật 6 sao hay là level 1 Inside 3 đối với các nhân vật 5 sao. Nâng cấp Euphoria không chỉ giúp gia tăng chỉ số cho nhân vật mà còn tăng cường hiệu ứng cho bộ kỹ năng. Mỗi một loại Euphoria có 4 hiệu ứng tăng cường, mình sẽ tạm gọi là 4 mức thông thạo. Ví dụ như khi kích hoạt Euphoria của Samane thì anh chàng sẽ được cho thêm khả năng cung cấp Moxie cho đồng đội. Để nâng cấp Euphoria, ta cần sử dụng một loại tài nguyên mới của game, có thể lấy được từ chế độ chơi vĩnh viễn mới. Tuy nhiên, lượng tài nguyên để nâng cấp thông thạo là khá lớn. Muốn nâng lên thông thạo 4 của một nhân vật, ta sẽ cần sử dụng tới 9 item đỏ và 7 item vàng, chưa kể các tài nguyên trong chế độ chơi mới. Chính vì vậy, các bạn hãy cân nhắc thật kỹ trước khi quyết định nâng cấp Euphoria cho một nhân vật. Mặc dù nhà phát hành đã tâm lý tặng thêm cho người chơi rất nhiều tài nguyên ở đầu phiên bản để trợ giúp nâng cấp Euphoria, nhưng mà lượng tài nguyên này là không thể đủ để nâng cấp tất cả nhân vật, nên là các bạn hãy chỉ nên lựa chọn những nhân vật cần thiết trong đội hình hiện tại ở trong tài khoản để nâng cấp. Bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu về sự thay đổi của từng nhân vật trong lần cập nhật này. Đầu tiên là Lilia, cô nàng là nhân vật duy nhất có thể nâng cấp hai dạng Euphoria và bạn chỉ có thể sử dụng một trong hai dạng này trong chiến đấu. Ở dạng thứ nhất, đây là Euphoria hướng đến lối chơi tập trung sức mạnh cho Ultimate. Chỉ số phụ được gia tăng 20% Ultimate Mile. Ở thông thạo 1, sau khi tấn công, lượng tỷ lệ bạo kích vượt ngưỡng 100% sẽ được chuyển hóa thành sát thương bạo kích. Bên cạnh đó, khi đòn tấn công nổ bạo kích, cô nàng sẽ nhận được 1 cộng dồn Enthusiasm, tối đa 2 cộng dồn. Mỗi khi thi triển Ultimate, Lilia sẽ tiêu hao toàn bộ Enthusiasm để nhận lại lượng Moxie tương ứng. Hiệu ứng này gần giống với Inside của Samane. Tuy nhiên, điều kiện để thu thập cộng dồn đơn giản hơn rất nhiều, khiến cho Lilia gần như mặc định giảm được 2 Moxie cho mỗi chu kỳ Ultimate. Nhờ thế, lượng sát thương trung bình và khả năng vận hành của cô nàng sẽ được gia tăng rất đáng kể. Ở thông thạo 2, mỗi khi cô nàng gây sát thương bạo kích qua đòn đánh theo sau, thì cô nàng sẽ nhận lại 2 cộng dồn Ritual. Với mỗi cộng dồn, Lilia sẽ được gia tăng 3% Ultimate Mile, tối đa lưu trữ 100 cộng dồn và sẽ tiêu hao toàn bộ khi thi triển Ultimate. Ngoài ra, ở mức thông thạo 3, khi kỹ năng Aerial Maneuvers gây sát thương bạo kích, thì cô nàng sẽ thi triển thêm một đòn đánh theo sau nữa, giúp gia tăng cộng dồn Ritual cho bản thân. Hơn nữa, ở thông thạo 4, với mỗi cộng dồn Ritual hiện có, thì Ultimate sẽ gia tăng thêm 30% Reality Dam, tối đa 15 cộng dồn. Cả ba hiệu ứng đều gia tăng mạnh mẽ sát thương cho Ultimate. Cộng hưởng với việc thông thạo 1 rút ngắn chu kỳ cho Ultimate, thì sức mạnh của Lilia sẽ được cải thiện rất đáng kể. Mức tăng trưởng sát thương trung bình sẽ vào khoảng 113% đến 126%, nghĩa là hơn gấp đôi so với thông thường. Do vậy, mình đánh giá Lilia là một nhân vật có lượng tăng trưởng sức mạnh khá lớn. Mặc dù sức sát thương vẫn chưa thể đo lại được với những nhân vật 6 sao thế hệ mới, nhưng với sự cải thiện này thì cô nàng hoàn toàn có thể trở thành một chủ lực tròn vai trong các content của game ở thời điểm hiện tại. Còn ở dạng Euphoria thứ hai, Lilia hướng đến lối chơi tập trung cho các thẻ kỹ năng thường. Thế nhưng, chỉ số phụ vẫn gia tăng 20% Ultimate Mile, do đây là chỉ số chung. Ở thông thạo 1, sau khi tấn công, lượng tỷ lệ bạo kích vượt ngưỡng 100% cũng sẽ được trở thành sát thương bạo kích. Ngoài ra, cô nàng sẽ được tăng thêm 5% Incantation Mile. Và ở thông thạo 3, khi kỹ năng Aerial Maneuvers gây sát thương bạo kích, thì cô nàng cũng sẽ thi triển thêm một đòn đánh theo sau. Còn ở thông thạo 2, khi bắt đầu hiệp, Lilia nhận một cộng dồn Sharp Bullet. Và mỗi khi gây sát thương bạo kích, cô nàng có 50% xác suất nhận thêm một cộng dồn Sharp Bullet nữa. Hiệu ứng có tác dụng giảm 5% Critical Death của mục tiêu trong vòng 2 hiệp, cộng dồn tối đa 2 tầng. Hơn nữa, ở thông thạo 4, nếu Sharp Bullet được kích hoạt 2 lần trong một hiệp, thì Lilia sẽ được tăng thêm 20% Incantation Mile. Nhìn chung, dạng này gia tăng thêm chỉ số Incantation Mile cho Lilia, hướng tới việc cô nàng sử dụng các thẻ kỹ năng tấn công thường.
Thế nhưng, lượng Incantation Mine được gia tăng không quá cao, nên là mức tăng trưởng sát thương sẽ không cao bằng so với dạng nâng cấp trên, trung bình vào khoảng 50% so với mức thông thường. Do vậy, nếu như bạn muốn nâng cấp sức mạnh cho Lilia, thì mình sẽ khuyến nghị sử dụng Euphoria cho lối chơi Ultimate. Về đội hình sau khi nâng cấp Euphoria, cô nàng có thể đi cùng các hỗ trợ cung cấp hiệu ứng gia tăng sát thương cho Ultimate, điển hình trong số đó là Lopera hoặc là Samane. Tất nhiên, các hỗ trợ tăng cường sát thương khác đều sẽ mang lại hiệu quả tốt. Ngoài ra, Samane cũng cần phải nâng cấp Euphoria để hỗ trợ tốt nhất cho Lilia. Và chi tiết về Euphoria của anh chàng thì mình sẽ đề cập ngay sau đây. Về Samane, chỉ số phụ được thêm vào sau khi được nâng cấp là Ultimate Mine, với lượng gia tăng là 20%. Ở thông thạo 1, sau khi đồng minh thi triển Ultimate, Samane nhận thêm 2 cộng dồn Surge. Đồng thời, ở thông thạo 4, anh chàng còn nhận thêm 1 cộng dồn Surge nữa sau khi đồng minh thi triển Ultimate. Nghĩa là khi đồng minh sử dụng Ultimate, Samane sẽ nhận tổng cộng 3 cộng dồn Surge. Ngoài ra, anh chàng còn nhận thêm 2 cộng dồn khi bản thân sử dụng Ultimate. Với mỗi cộng dồn Surge cho Samane 5% Ultimate Mine, cộng dồn tối đa 10 tầng. Và ở thông thạo 2, sau khi Samane dùng Ultimate, anh chàng sẽ tiêu hao toàn bộ cộng dồn Surge hiện có. Mỗi 2 cộng dồn tiêu hao cung cấp cho đồng minh ngẫu nhiên 1 điểm Moxie. Sau đó, ở thông thạo 3, với mỗi Moxie đồng minh nhận được từ việc tiêu hao cộng dồn, thì đồng minh đó sẽ nhận thêm 5 cộng dồn Reacher. Hiệu ứng này giống với Reacher của Lilia, cũng gia tăng 3% Ultimate Mine cho người nhận buff và tiêu hao hết cộng dồn khi thi triển Ultimate. Nhìn chung, cả 4 mốc thông thạo đều hướng tới việc biến Samane trở thành một hỗ trợ cung cấp Moxie và gia tăng Ultimate Mine cho đồng đội. Chính vì thế, sau khi mở khóa Euphoria, anh chàng có thể ghép cặp với những chủ lực có lối chơi tập trung cho Ultimate. Thế nhưng, hiệu quả buff Moxie không quá vượt trội khi lượng Moxie cung cấp cho đồng minh là ngẫu nhiên. Thông thường, với mỗi một chu kỳ, Samane chỉ cung cấp khoảng 2 Moxie, nên là chưa chắc lượng Moxie buff cho đồng đội đã là hiệu quả. Tuy nhiên, nếu như lượng Moxie được buff đúng địa chỉ, thì khả năng gia tăng hỗ trợ sát thương của Samane là khá lớn. Chính vì thế, lượng hỗ trợ sát thương của anh chàng sẽ dao động từ khoảng 38% đến 102% tùy trường hợp. Ngoài ra, Samane cũng được gia tăng sức mạnh cho bản thân, với mức tăng trưởng sát thương trung bình khoảng 36% đến 51%. Về đội hình, Samane có thể ghép cặp với các nhân vật có lối chơi tập trung cho Ultimate, điển hình như là Lilia, Spathodia hay là Beacon Bloom. Còn về hỗ trợ có thể kể đến Lopera trong vai trò gia tăng sát thương cho Ultimate. Ngoài ra, anh chàng cũng có thể hỗ trợ cho Anjonala nếu như cô nàng chơi theo lối sử dụng chiêu cuối. Bởi vì khi Anjonala sử dụng Ultimate để vào niệm chú, Samane sẽ nhận được 3 cộng dồn Surge. Và khi Anjonala cùng người lập khế ước thi triển Ultimate, thì Samane còn nhận thêm 6 cộng dồn nữa. Tổng cộng anh chàng sẽ nhận được 9 cộng dồn cho một lần sử dụng Ultimate, gia tăng hiệu ứng vô cùng hiệu quả cho đội hình. Kế đến là Miss New Bubble. Chỉ số phụ được gia tăng thêm cho cô nàng là 10% sát thương phản kích. Ở thông thạo 1, khi thi triển kỹ năng buff khiên và nếu đồng minh đã có khiên, thì giá trị khiên của kỹ năng sẽ được chồng lên lớp khiên ban đầu, không vượt quá 200% lượng khiên ban đầu. Có nghĩa là ví dụ như khi Jay sử dụng khiên và Miss New Bubble buff thêm khiên nữa, thì lượng khiên mới của cô nàng sẽ thay thế khiên của Jay nếu như lượng khiên của cô nàng lớn hơn khiên của Jay và khiến cho Jay không thể phản kích được nữa. Còn khi kích hoạt thông thạo 1, khiên của cô nàng sẽ không thay thế khiên của Jay mà coi như gia tăng sức mạnh cho lớp khiên cũ. Đây là một hiệu ứng vô cùng quan trọng, khiến cho Miss New Bubble có thể tương tác tốt với Jay ở thời điểm hiện tại. Bên cạnh đó, ở thông thạo 2, cô nàng sẽ tăng tỷ lệ bạo kích cho toàn bộ đồng minh. Mỗi 300 điểm khiên trên đồng minh sẽ gia tăng thêm 1% tỷ lệ bạo kích. Với lượng tăng này, thông thường cô nàng sẽ cung cấp khoảng 10% tỷ lệ bạo kích cho đội hình. Còn ở thông thạo 3, lượng khiên của cô nàng được tăng thêm 40% sức chống chịu. Đồng thời, sát thương gây ra từ các đòn phản công của toàn bộ đồng minh được gia tăng thêm 25%. Còn mức thông thạo 4 sẽ giúp cho cô nàng tự động thi triển ngay kỹ năng tạo khiên cấp 1 sao mỗi khi đồng minh bị tấn công, tối đa 1 lần mỗi hiệp. Ngoài ra, sau khi phe ta phản kích 3 lần, thì cô nàng sẽ thi triển thêm kỹ năng tạo khiên, tối đa 2 lần mỗi hiệp. Nhìn chung, các hiệu ứng đã định hình ngay đội hình của Miss New Bubble, đó là ghép cặp với các nhân vật có khả năng gây sát thương tốt qua các đòn phản kích. Hiện tại, chỉ có Jay là nhân vật tương tác tốt nhất với cô nàng. Bởi vì ngoài khả năng cung cấp hiệu ứng gia tăng sát thương, cô nàng còn giúp gia tăng khả năng vận hành qua việc buff khiên tự động, khiến cho Jay chỉ cần sử dụng khiên mỗi 2 hiệp để phản kích, trong khi Miss New Bubble có thể AFK mà vẫn cung cấp hỗ trợ hiệu quả. Trung bình, mức gia tăng sát thương trong đội hình của Jay sẽ vào khoảng 30%, chưa tính tới khả năng vận hành nên là con số này có thể lớn hơn tùy trường hợp. Còn trong các đội hình khác thì cô nàng vẫn có thể đảm nhiệm tốt vai trò bảo kê. Ở các content không cần tới lượng chống chịu cao, chỉ cần sử dụng một kỹ năng tạo khiên mỗi 2 hiệp là đội hình vẫn có thể duy trì ổn định.
Tuy nhiên, trong các đội hình thông thường thì ngoài khả năng bảo kê, Miss New Bubble sẽ không cung cấp thêm hiệu ứng nào khác. Chính vì vậy, mình khuyến nghị chỉ nâng cấp Euphoria cho cô nàng khi bạn có Jay trong đội hình. Tiếp theo là về Eternity. Chỉ số phụ được gia tăng 10% sát thương Genesis Dam. Lượng gia tăng Genesis Dam này sẽ cung cấp thêm khả năng gây sát thương qua thông thạo 1. Đó là sau khi tấn công, cô nàng sẽ tiêu hao 10% max HP của toàn bộ đồng minh và gây thêm sát thương Genesis Dam tương đương 7% tổng lượng HP đã tiêu hao. Nhưng nhân vật thấp hơn 50% HP sẽ không tiêu hao HP nữa. Lượng sát thương Genesis Dam này là khá đáng kể nếu so với mức sát thương thông thường của Eternity, khiến cho mức tăng trưởng sức mạnh của cô nàng được gia tăng khá nhiều. Hơn nữa, ở mức thông thạo 4, sau khi đồng minh tấn công, mỗi 10% max HP bị mất sẽ gia tăng thêm 4% tỷ lệ bạo kích và 6% sát thương bạo kích cho đồng minh đó. Kết hợp với mốc thông thạo 1, khiến cho Eternity có thể ghép cặp hiệu quả cùng với những nhân vật tương tác với hiệu ứng đốt máu hay là giảm máu để tăng sát thương, ví dụ như là Samwise hay là Jay. Ngoài ra, mốc thông thạo 2 gia tăng 5% max HP cho tất cả đồng minh khi vào trận, còn thông thạo 3 giảm tải sát thương gánh chịu cho cô nàng dựa theo lượng HP đã mất của đồng minh. Nhìn chung, sau khi được nâng cấp Euphoria thì Eternity sẽ trở thành một hỗ trợ tốt trong đội hình đốt máu. Cô nàng có thể ghép cặp cùng với Jay giúp cung cấp hiệu ứng gia tăng bạo kích hiệu quả, bởi vì Jay là một nhân vật có thể hạ thấp ngưỡng HP của bản thân để tăng cường sát thương. Khi này, mức tăng trưởng sát thương trung bình sẽ vào khoảng 27% cho đội hình của Jay. Bên cạnh đó, cô nàng sẽ tương tác tốt với Samwise với việc chủ động kích hoạt hiệu ứng không trừ HP trong array của Samwise, giúp gia tăng sát thương cho đòn đánh theo sau rất hiệu quả. Mức gia tăng sát thương trung bình cho Samwise vào khoảng 43%, với lượng hiệu ứng gia tăng khoảng 48%. Kế đến, về Sotheby, cô nàng được gia tăng 10% sát thương cho hiệu ứng Poison từ chỉ số phụ, còn các mốc thông thạo chủ yếu gia tăng khả năng hồi phục qua hiệu ứng Q. Ở mốc thông thạo 1, hiệu ứng Q được gia tăng thêm một hiệp hiệu lực. Ngoài ra, nếu như lượng HP hiện tại thấp hơn 40%, thì người mang buff sẽ ngay lập tức kích hoạt Q để hồi phục. Hơn nữa, ở mốc thông thạo 4, mỗi khi bắt đầu hiệp, Sotheby nhận một cộng dồn Bilateral Medicine, cộng dồn tối đa 2 tầng. Mỗi khi tấn công, cô nàng tiêu hao toàn bộ cộng dồn để gây thêm một debuff Poison cho kẻ địch và thêm một cộng dồn Q cho toàn bộ đồng minh. Có nghĩa là toàn bộ đồng minh trung bình sẽ nhận thêm miễn phí một cộng dồn Q vào mỗi hiệp. Bên cạnh đó, mốc thông thạo 2 cho cô nàng 7% Healing Done, ứng với mỗi 10% max HP của Sotheby. Vậy là với khoảng 12.000 HP thì Healing Done sẽ được gia tăng thêm khoảng 84%, một con số rất khủng khiếp. Vì lẽ đó, lượng hồi phục trung bình sẽ được gia tăng lên tới hơn 4 lần so với mức thông thường, khiến cho cô nàng từ một nhân vật có khả năng hồi phục khá kém trở thành một trong những nhân vật có khả năng hồi phục mạnh mẽ nhất ở thời điểm hiện tại. Chỉ cần một kỹ năng debuff được sử dụng mỗi 2 hiệp là Sotheby hoàn toàn có thể đảm bảo tốt khả năng duy trì cho đồng đội. Do vậy, nếu như các bạn đang cần một hỗ trợ hồi phục tốt, thì Sotheby sau khi nâng cấp Euphoria hoàn toàn đáp ứng được yêu cầu bảo kê của hầu hết đội hình. Thế nhưng, đặc trưng của Sotheby là khả năng đi với đội hình gây độc. Ở mức thông thạo 3, với mỗi 100 điểm attack thì cô nàng tăng 2% hiệu ứng Poison cho bản thân. Cộng hưởng với chỉ số phụ và khả năng tăng cường độc ở thông thạo 4, thì mức tăng trưởng sát thương của Sotheby sẽ vào khoảng 47%. Mặc dù lượng gia tăng sát thương không quá vượt trội, nhưng mức tăng này vẫn đảm bảo vị trí của Sotheby là một hỗ trợ tốt trong các đội hình gây độc. Những nhân vật như Tuesday hay là Willow vẫn sẽ tương tác hiệu quả với cô nàng sau khi được nâng cấp Euphoria. Tiếp theo, về nâng cấp cho Duruvis, cô nàng được gia tăng 20% Ultimate Mind qua chỉ số phụ. Còn các mốc thông thạo thì chủ yếu Duruvis tăng cường một loạt các hiệu ứng cho buff Circle of Life qua cả 4 mốc thông thạo. Cho những ai chưa biết thì Circle of Life là một loại buff vĩnh viễn cho đồng minh thuộc hệ Plan của cô nàng. Ở mốc thông thạo 1, tăng thêm 15% dam bonus và penetration rate cho Circle of Life. Còn mốc thông thạo 2 tăng thêm 1% dam bonus ứng với mỗi 200 điểm attack của Duruvis. Mốc 3 tăng thêm 25% penetration rate khi tấn công mục tiêu trong trạng thái Petrify. Đồng thời, khi tấn công kẻ địch trong trạng thái này sẽ không giải trừ Petrify trên mục tiêu. Còn mốc thông thạo 4 sẽ tăng tấn công, một lượng tương đương 7,5% Mental Death của Duruvis. Tổng kết lại, với mỗi đồng minh thuộc hệ Plan, cô nàng sẽ gia tăng thêm khoảng 20% dam bonus, từ 15% đến 40% penetration rate và khoảng hơn 50 điểm attack cho những đồng minh đó, một lượng hiệu ứng gia tăng sát thương khá ấn tượng. Chính vì vậy, Euphoria định hướng ngay đội hình của Duruvis, khiến cho cô nàng trở thành một hỗ trợ mạnh mẽ cho những chủ lực thuộc hệ Plan, điển hình như là Marcus, Argus hay là Beacon Bloom. Lượng gia tăng sát thương trung bình cho các hiệu ứng buff vào khoảng 31% đến 40%. Và lượng buff này sẽ còn được khuếch đại đáng kể khi đội hình có nhiều chủ lực hệ Plan cùng lúc. Tất nhiên, hiệu quả cho một đội hình toàn thuộc tính Plan ở thời điểm hiện tại lại là một câu chuyện khác.
Nhìn chung, các bạn có thể đầu tư cho Doruvis nếu như bạn là main Marcus hay là Beacon Bloom và có Argus hỗ trợ sát thương trong đội hình. Cuối cùng là nhân vật 5 sao duy nhất được nâng cấp ở phiên bản này, đó chính là Beacon Bloom. Cô nàng được gia tăng 20% Ultimate Mai qua chỉ số phụ. Ở thông thạo 1, nếu như cô nàng chưa bị tấn công trong hiệp này, sẽ cộng thêm một Moxie cho bản thân khi kết thúc hiệp. Còn thông thạo 2 sẽ gắn một debuff Weakness cho những kẻ địch chưa tấn công trong hiệp này vào cuối hiệp, làm giảm 25% sức tấn công của kẻ địch. Thông thạo 3 gia tăng thêm 10% sát thương cho cô nàng khi tấn công những kẻ địch có các hiệu ứng bất lợi. Còn thông thạo 4 gia tăng sát thương mạnh mẽ cho Ultimate với 30% Penetration Rate và làm mục tiêu giảm 20% Critical Death trong vòng 2 hiệp khi Ultimate được thi triển. Nhìn chung, các hiệu ứng của Euphoria hướng tới việc tăng cường sức mạnh và ổn định vận hành cho Ultimate với lượng Moxie được gia tăng qua thông thạo 1. Lượng tăng trưởng sát thương trung bình vào khoảng 62 đến 77%, một con số khá ấn tượng đối với một nhân vật 5 sao. Về đội hình, nếu ở trong vai trò chủ lực, cô nàng có thể ghép cặp với những hỗ trợ như là Lopera, Duruvis hoặc là Samane. Tuy nhiên, cô nàng cũng có thể đóng vai trò hỗ trợ hiệu ứng và sát thương trong bất kỳ đội hình nào, với khả năng tự tăng cường Moxie và giảm sát thương gây ra của kẻ địch. Chưa kể các hiệu ứng từ thẻ debuff, thì Beacon Bloom là một sự lựa chọn hỗ trợ thay thế tốt trong đội hình 4 người, trong trường hợp bạn không có các hỗ trợ hiệu ứng tốt hơn. Vì lẽ đó, có thể khẳng định rằng Beacon Bloom hiện đang là chủ lực 5 sao mạnh mẽ nhất ở thời điểm hiện tại, còn tới phiên bản sau thì chưa biết. Tổng kết lại, theo mình các nhân vật đều được nâng cấp sức mạnh khá đáng kể. Điều quan trọng là giờ đây, một số nhân vật đã tìm được chỗ đứng trong các đội hình đặc trưng. Tiêu biểu như là Miss Bubble trong đội hình của Jay, Duruvis trong đội hình có các chủ lực hệ Blend, Samane trong đội hình cần nhiều Moxie, hay là Eternity trong các đội hình đốt máu. Lilia cũng trở thành chủ lực xử lý tốt các content ở thời điểm hiện tại. Còn Sotheby ngoài việc giữ vững vị trí trong đội hình gây độc, cô nàng còn có thể làm healer hiệu quả trong các đội hình khác. Và Beacon Bloom là một nhân vật 5 sao vô cùng mạnh mẽ, có giá trị đầu tư rất tốt cho người chơi mới. Chính vì vậy, mình nhận định các nhân vật đều được nâng cấp sức mạnh ở mức tốt. Tuy nhiên, mình cũng phải nhắc lại rằng lượng tài nguyên để nâng cấp cả 4 mức thông thạo là rất lớn. Các bạn chỉ nên nâng cấp khi đội hình trong tài khoản cần tới những nhân vật này mà thôi. Và đó là tất cả những gì mình muốn chia sẻ về hệ thống nâng cấp nhân vật mới ở phiên bản 2.3. Các bạn cảm thấy video này thế nào? Hãy để lại comment ở phía bên dưới. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like, subscribe kênh và ấn chuông thông báo để mình có thêm động lực làm video. Mình là Umi từ Babo Channel. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại!